này gáy. Đây. Đây, phải nghe con này gáy này. Đấy. Không để nghe xem này, có hay không? Con này gáy được. Ok phết đúng không? Gáy ok đúng. Nhìn nó gù. Suốt ngày nghe chim gáy gáy thôi. Không thấy nghe gáy hay không? Được ý. Được. Tí không xem con nữa gáy nó mới hay. Bố nó hoi. Ra xem cái con này gáy này không? Tôi đưa xem con này gáy.